Mỗi ngày, ô nhiễm môi trường và ánh nắng gay gắt liên tục tác động làm da hư tổn và trở nên đen sạm. Lần đầu tiên giới thiệu Vaseline dưỡng trắng chống nắng và bảo vệ da trước ô nhiễm môi trường mới. Công thức bảo vệ da vượt trội PPF bảo vệ da trước tác hại của ô nhiễm môi trường và SPF bảo vệ trước ánh nắng gay gắt, giúp phục hồi hư tổn cho da trắng hơn. Dưỡng trắng bảo vệ da trước nắng và ô nhiễm môi trường, sức mạnh phục hồi từ Vaseline.
Mobile. Play now. Thank you.